đi câu. Xin mời các mọi người mình quay trở lại tí ha. Có một số anh chị thì đang có cái meeting gì đó thì chắc vào sau. Thì mình sẽ tiếp tục khoảng 45 phút nữa mình sẽ nghỉ thôi. Rồi, ok. Okay. So I've included wearing a seatbelt and having an airbag, which will prevent hitting the windshield and the dashboard of the car. Thì cái biện pháp của tôi đưa ra là thắt dây an toàn và cái túi khí để mà ngăn ngừa tôi đập đầu vào trong cái nhóm phía trước. So now we can add additional information. You don't need to do this. I'm just going to show you so you know that it's in there and then test it. Thì sau đây thì tôi sẽ đưa cho các bạn giới thiệu các bạn xem thêm một số tính năng nữa nhưng các bạn không cần phải làm theo đâu. Tôi chỉ có giới thiệu các bạn là nó có khả năng làm được đó thôi. So I will be able to open the first container and then open, for instance, the job titles and say that the driver is the owner or the responsible party for this control. Cái này là để phân nhiệm ra, tức là như đây ví dụ đây thì ông tài xế có nhiệm vụ là cái bell này. And maybe the maintenance manager is for the other one. And then I would also be able, maybe by my expertise, to say that this control is a very good control, show that, and that the other one is good. Thì theo những cái của tôi thì ví dụ như là cái này tôi đánh giá là rất là tốt, cái này nó vừa tốt thôi thì tôi sẽ đặt vào đây. Tức là cái này cái phần mềm này là nó cho phép mình là đưa đến cái người nào chịu trách nhiệm về cái bảo dưỡng của thực hiện cái barrier đó, và cái barrier đó được đánh giá là tốt hay không tốt, tình trạng. So in the tree view on the left, in the containers in the left, there's many more categories which you can use to assign information to your bow tie. Yeah? And this will help you to make a better decision. So, first I might have said that this, without any controls, would be a fatal injury. And now, with those controls, I'm saying that it's only a likely slight injury. Tức là khi mà không có những cái biện pháp này á, thì tôi để nó là hậu quả nghiêm trọng, nhưng sau khi có những biện pháp này rồi tôi xuống 22 thì tôi thấy nó là còn vừa phải thôi, trung bình thôi, mức độ trung bình. So in the ISO 31000 form, I'm now showing, assessing my risk scenario and showing the effect of those controls. Tức là theo những cái ISO bằng cái này đó, thì là tôi sẽ đánh giá lại cái rủi ro, cái hậu quả đó sau khi đã áp dụng các cái biện pháp này. Các biện pháp giảm thiểu rồi nó còn được không? Now I got a question earlier from the gentleman. Tôi có câu hỏi từ các bạn này. One of the things you might want to assign are barrier categories, your own categories. So mitigating, preventive, or this is technical and this is behavioral. And you can do that as well. So I will be able to add additional information which will help me to understand what type of barrier this is. Tức là cái này sẽ cho chúng ta thấy được là cái thuộc loại nào. Tức là cái barrier này thuộc loại là về nhận thức con người, hay thuộc về kỹ thuật, hoặc là nó thuộc về một cái tính cái phần mềm, nó đại khái nó thuộc về cái loại nào. So now the next step is step number 7, and that's definition of the escalation factor. Thì bước thứ 7 là sẽ xác định những cái gọi là yếu tố leo thang. Yếu tố leo thang này là những cái được hiểu là những cái sẽ làm hỏng đi những cái barrier mà mình xác định. The escalation factor is a condition which defeats or reduces the effectiveness of the barrier. Tức là những cái yếu tố leo thang là những cái điều kiện mà làm cho làm vô hiệu hóa hoặc là làm giảm đi cái tính hiệu quả của cái barrier của mình. So it's the hole in the Swiss cheese, and it can prevent the barrier from stopping the next event. Thì nó sẽ làm cho cái barrier nó bị mất tác dụng đi, sẽ xảy ra sự cố vân vân. You can edit
by clicking underneath your bow tie barrier on the yellow button. Khi mình đi chuột đến cái barrier phía phần dưới ấy, thì nó sẽ hiện ra một cái và mình kích vào nó sẽ hiện ra cái escalation. And usually when we think of escalation factors, we might think of human factors, mechanical failures, something abnormal, or loss of a specific critical surface. Thì khi mà chúng ta thường hay nghĩ đến những yếu tố mà leo thang thì thường là lỗi con người, hoặc là do lỗi cơ khí, hoặc là một cái điều kiện không bình thường, hoặc là một cái không có dịch vụ gì đó không được thực hiện đầy đủ. So we have some examples over here. I will not use them. I will just show you what my escalation factor in the bow tie would be. So I would add by clicking on the yellow button, Kích vào trong cái màu vàng. and I could say béo đứt ra cái gì đấy. so the driver refuses to wear the seatbelt or forgets to wear the seatbelt. Tài xế thì không mang dây an toàn hoặc là quên mang dây an toàn. So this is a strong barrier, but if the driver forgets it, it doesn't have any effect. Nó là một cái barrier rất mạnh, nhưng mà ông tài xế thì ông không dùng, thì cho nên là nó không có hiệu quả nữa. So now I know this. I also know that this is not very good. It's good when it works, but it doesn't work every time. Tức là nó rất tốt khi nó hoạt động, nhưng mà bây giờ tôi biết là nó sẽ không tốt nữa, tại vì ông tài xế không sử dụng. So now I can improve or update my effectiveness value. Do đó tôi sẽ cập nhật lại khi mà có yếu tố leo thang này thì nó sẽ còn kém. So the final step would be to think of something which will stop this from impacting that. Cho nên bước tiếp theo là làm thế nào đó để nghĩ đưa ra một cái barrier nữa, một cái biện pháp để ngăn chặn cái yếu tố leo thang này. And you could add an escalation factor barrier, which is the 8th step, by clicking on this button. Đó là bước thứ 8, thì việc kích lên giống như các cái bước đó thôi. So the escalation factor barrier is only there to prevent this. Tức là cái barrier này thì nó bây giờ nó chỉ có tác dụng là ngăn chặn cái yếu tố leo thang. If this barrier is also preventing this event or eliminating the threat, then it should be on the headline. Then it shouldn't be as a part of. Thì nếu như cái yếu tố cái barrier này á, mà nó cũng được áp dụng cho cái để ngăn chặn xảy ra hậu quả hoặc là ngăn ngừa xảy ra cái sự cố này, thì nó cũng nên được đưa lên những cái đường lái chính á, thay vì đưa vào trong cái đường lái phụ này. So for instance, I might have a seatbelt alarm, which will remind or make the driver wear the seatbelt. Chẳng hạn như bây giờ thì tôi có cái chuông báo động, cái alarm, cái nhiều alarm báo động, Chuông cảnh báo riêng rồi. chuông cảnh báo cái việc là xích leo. Now I've fixed that hole, and by fixing the hole, I'm able to say that this barrier is good again. Thì bây giờ thì cái lỗ hổng này đã được vá lại rồi, thì tôi sẽ nói là cái yếu tố này nó đã được trở lại là thật tốt. So this is how you build your basic bow tie in 8 steps. And if you follow those 8 steps from 1 till 8, you'll see that it's way easier than just beginning with threats and consequences and barriers. So do it in a structured way. Thì cách dễ tin nhắn nhất để xây dựng của mình tôi tên là theo 8 bước mà bạn này tôi đã giới thiệu. Thì đó cách dễ dàng nhất của tôi sẽ bắt đầu với sự có ban đầu và dẫn đến hậu quả và nguyên nhân gì, rồi đến các cái yếu tố các cái barrier, rồi tới yếu tố leo thang và barrier. Initially, bow tie was designed for communication purposes. Thì lúc đầu thì cái bow tie này được xây dựng là chủ yếu là để truyền tải những thông tin đến để mà. So there are some functions in here which will help you to communicate better. Tức là những cái thông tin này sẽ giúp cho chúng ta là truyền tải những cái sự cố rủi ro, những cái thông tin này đến người khác một cách tốt hơn. I'm going to open a different file which has a large drive in a car bow tie. Tôi sẽ mở một cái file khác với một cái về ví dụ về cái lái xe này mà một cái bow tie nó hoàn thiện hơn.
And I'm going to show you all the information which is linked to this bowtie. Và tôi sẽ show cho các bạn thấy là tất cả những thông tin nào mà link đến cái bowtie. So this is a very large bowtie. If you give this to someone, they'll say, no, I won't read it. Nếu mà đưa cho ai đó thì người ta sẽ nói là không, tôi sẽ không thể hiểu nó được. So I want to bring the right piece of information to the right party. Do đó là tôi sẽ lựa chọn đúng thông tin và đưa đến cho đúng người. And one of the ways of doing that is by using the filters we have in class. Và một trong những cách để sử dụng đó là mình sẽ sử dụng cái filter, cái công cụ lọc. So what I'm going to do now is I'm going to activate the filter, the advanced filter. Do đó là tôi sẽ sử dụng cái năng filter này. And I'm going to filter out everything which belongs to the driver. Và tôi sẽ filter tất cả những cái gì liên quan đến ông tài xế. So I select job title and I type in driver. And as you will see, the bowtie is already smaller. Và đây thì chúng ta thấy là cái bowtie nó nhỏ hơn. But this still is way too much for the driver to understand. Nhưng mà nó vẫn là quá phức tạp để cho nên ông tài xế có thể hiểu được. So now I only want to show the safety critical parts, the really important controls. Do đó là bây giờ tôi sẽ chỉ show cho tài xế những cái gì thật sự quan trọng nhất cho cái. So I'm going to add a second row, and I'm going to say combine the driver with highly critical. Do đó tôi sẽ chọn thêm một cái dòng thứ hai, filter thứ hai và để kết hợp thứ nhất là tài xế, cái thứ hai là gọi là high critical, tức là cái quan trọng nhất, cái trọng yếu. So instead of building a new bowtie, I can use my very large bowtie with all information to only filter out the really important part. Do đó là thay vì sử dụng bowtie to lớn thì tôi đã filter đúng thông tin và đúng đối tượng còn một cái đơn giản như thế này. When you link data to it, you can think yourself, what do I want to show and what do I want to hide. Khi mà mình đưa đầy đủ các thông tin data vào trong cái này và link đến cái từng cái file này thì chúng ta sẽ có khả năng có thể lọc được, đưa đến đúng thông tin và đúng người. So maybe I don't want to show the types and who's accountable and the activities. I only want to show the procedures. Tôi có thể là không thể hiện ra các cái hoạt động và các cái gọi là cái tính hiệu quả của nó. By clicking on the eye icon, on the small eye icon, click trên cái biểu con mắt này, I will get a large list of things I can show. thì chúng ta có một cái list những cái gì mà chúng ta muốn nó thể hiện trên cái bowtie này. So I will turn off the accountability. I will turn off the activities, and I would also turn off the barrier type. And after that, only show the document lists. And as I can see, we only have one procedure in place. Thì đó là muốn ẩn đi những thông tin không cần thiết kia và chỉ để cái quy trình thì chỉ có một quy trình hiện nay thôi. So this is of course just the starting point. You can use also the predefined filters, which will show different types of information without you modifying anything. Thì cái này nó là filter. So now we have discussed building the bowtie, but that's just the beginning. We now have a bowtie, and what are we going to do with it? Thì chúng ta đã thảo luận là để xây dựng cái bowtie và bây giờ chúng ta đã có cái mô hình bowtie rồi thì chúng ta sẽ làm gì với nó? So you should see the bowtie as the plan. That's our plan. We think in front. How are we going to do all those things and manage all those scenarios? Thì bây giờ mình hãy nhìn cái bowtie giống như là một cái kế hoạch trong đầu, thì mình sẽ nghĩ mình sẽ làm gì với những cái biện pháp bảo vệ giảm thiểu đó. And after we create the plan, we are going to do those activities. So after we've done doing, we want to review to see, did we do good or did we do bad? Thì từ cái bowtie đó thì mình đưa ra một cái kế hoạch hành động. Thì kế hoạch hành động đó thì sẽ lấy cái phần là đưa vào hành động và đưa vào hành động chúng ta sẽ có bước là kiểm tra xem nó kiểm tra và check lại xem rồi nó tốt hay nó không tốt. There are two ways of doing that. In a more reactive way or in a more proactive way.
để làm nó, còn một cái là thụ động, một cái là chủ động. So first, let's quickly talk about incident XP. Đầu tiên là nói về cái incident XP, là cái XP trong cái sự cố. You have this as well available for 1 month within your activation. Thì các chị cũng có nó trong cái USB trong 1 tháng là trial những cái khác. And incident XP is predominantly, firstly, incident investigation and analysis tool. Incident XP là dùng cho mục đích là để điều tra sự tai nạn sự cố. So when we have an incident, we start with a planning and we define where to start the investigation and where to stop the investigation. Tức là lúc đầu như nãy mình thấy là mình bắt đầu bằng cái khi mà làm kế hoạch, thì mình khi để mà điều tra thì mình sẽ xác định cái scope là từ khi nào bắt đầu, khi kết thúc khi nào. Then we collect the facts and we analyze those facts and then we come up with recommendations. Thu thập những cái bằng chứng cứ tại hiện trường và chúng ta sẽ phân tích, rồi cuối cùng là đưa ra những cái lời khuyên, những cái khuyến cáo. At the end, we want a report to communicate to others, to let them know what the lessons learned are and to improve for the next time. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ có thể là đưa cho mọi người biết là cái bài học gì đã rút ra về sự áp dụng vào trong cái lần tới.